sau thi đấu với chủ đề chú Long lên núi ăn trái chuối. Mình lưu ý là một phần dự thi rất hấp dẫn của đội tuyển vào từ Giang, nhưng ngay bên này chúng ta hãy dành một sự cổ vũ nhiệt tình cho một trong những chủ lực của Bình Dương, đội Kwong Ngai Bình Dương. Chống luôn, chống luôn.
Thank you.